Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước thì Viên Chân Hiệt đã bị Tề Tịnh Xuân đánh đến hấp hối khi mà nó định trộm đi một tòa Phi Vân Sơn để mang về môn phái của nó. Sở dĩ không cho con vượn này đi bán muối luôn là bởi vì nó đã bị tiểu sư đệ Trầm Bình An coi như kẻ thù, cho nên người làm sư huynh như Tề Tịnh Xuân mới để phần lại chỗ nhân quả này cho sư đệ tự mình tính sổ. Văn Thánh nhất mạch có truyền thống bao che nhưng không có truyền thống làm thay, nếu không thì một môn phái chính Dương Sơn nho nhỏ sao có thể chịu nổi một cước của 14 cảnh đỉnh phong như Tề Tịnh Xuân cơ chứ. Bây giờ thì hãy cùng bắt đầu tập mới này tại vị trí của Tống Tập Tân, bởi vì sau khi rời khỏi nơi đây thì mình cũng không thể chắc chắn được là khi nào sẽ gặp lại nhân vật này. Trước đây, hắn cũng biết được nơi mình đang sống không được bình thường, bởi vì hắn phải tuân thủ một số quy tắc vô lý, ví dụ như không được rời khỏi nơi bình hẻm nhỏ, hoặc là hãy chú ý để mua những vật mà hắn cảm thấy hứng thú bằng bất cứ giá nào. Nhưng cho đến thời điểm hiện tại, Tống Tập Tân liên tục gặp những người cùng độ tuổi và những người này thể hiện ra sự khác biệt rõ rệt so với tất cả những gì hắn nhận biết trước đây. Ví dụ như sớm nhất là Phù Nam Hoa, người có thể khiến hắn hưng phấn khi chứng kiến thủ đoạn siêu nhiên qua các câu chuyện về thế giới tu tiên của Đào Tử, qua thái độ của Trần Đối và Trần Tùng Phong. Lại tiếp tục nghe Tống Trường Kính nói về những cơ duyên to lớn của Lưu Tiện Dương hay là tư chất thiên tài của Mã Khổ Huyền. Vậy là nhận biết của Tống Tập Tân đối với thế giới mà hắn đang sống cũng trở nên càng thêm kỳ ảo. Hắn bỗng nhiên có một loại kỳ vọng về thân thế của Trầm Bình An. Hắn hy vọng rằng Trầm Bình An sẽ có lai lịch gì đó đặc biệt, ví dụ như tổ tiên từng có người nào đó vô cùng lợi hại, sau đó thì để lại truyền thừa gì đó trong huyết mạch hay linh hồn giống như Lưu Tiện Dương. Hoặc là tổ tiên của thiếu niên họ Trần kia bây giờ đang ở bên ngoài trở thành một thế lực nào đó ghê gớm, sẵn sàng để đón đứa cô nhi này ra ngoài để vun trồng, đào tạo. Còn trong trường hợp tệ nhất là trên thân thể của Trầm Bình An có cất giấu một tư chất nào đó lợi hại giống như Mã Khổ Huyền vậy. Nhưng tất cả những suy nghĩ viển vông này của Tống Tập Tân đã bị thúc thúc của mình tưới trong một chậu nước lạnh. Vị phiên vương này khẳng định chắc chắn rằng thân thế của Trầm Bình An cực kỳ rõ ràng và vô cùng bình thường. Ngoài chuyện bản mệnh sứ bị Đại Ly Thái Hậu hãm hại ra thì Trầm Bình An không có bất cứ điểm nào đặc biệt cả. Nhưng tại sao Tống Tập Tân lại hy vọng thiếu niên họ Trần kia có gì đó phi thường như vậy? Chẳng phải cũng chính hắn đã giao dịch với Phủ Nam Hoa, yêu cầu kẻ này thay hắn diệt trừ một người, mà người hắn muốn biến mất không phải Lưu Tiện Dương mà là Trầm Bình An. Nguyên nhân là do nhiều năm về trước, khi hắn mới đến Ly Châu Động Thiên này, người tiếp xúc với Tống Tập Tân nhiều nhất chính là hàng xóm mồ côi Trầm Bình An. Trong mắt cao quý thiếu niên kia thì đây đúng là một người quái gở, không cha không mẹ, nhà nghèo đến cơm không đủ ăn, cả năm cũng chẳng mua nổi một sâu kẹo để mà ăn, càng không nói đến việc có thể đi học và đọc sách như hắn. Ấy vậy mà cô nhi kia, dù cho có vất vả hay đói kém như thế nào đi chăng nữa thì nó luôn toát ra vẻ nhẹ nhàng và tự do. Nó có thể vào núi hái thuốc, hái quả dại, nhặt trứng chim, đạp bệ thú, nó cũng có thể xuống nước bắt cá bắt cua. Mỗi lần từ bên ngoài trở về thì trên tay đều mang theo thứ gì đó mà trong mắt kẻ giàu có như Tống Tập Tân cũng cảm thấy vô cùng thú vị. Cho nên có một ngày hắn mới dùng giọng sai bảo hàng xóm tội nghiệp của mình rằng chỉ cần đối phương chịu mang theo hắn lên núi bắn chim, xuống nước mò cá thì sẽ cho đối phương tiền. Nhưng Trần Bình An chỉ đồng ý sẽ cùng hắn chơi mà không đồng ý nhận tiền. Tuy rằng ngữ khí thản nhiên nhưng thái độ cũng rất rõ ràng và dứt khoát. Vậy là Tống Tập Tân cảm thấy mất mặt, bởi vì điểm dựa duy nhất của mình là nhiều tiền thì bị hàng xóm coi thường, cho nên hắn dỗi ngược lại đối phương luôn. Chính vì thế, sau đó Tống Tập Tân kết bạn với những đứa trẻ khác. Hắn nhiều tiền mà, đâu phải đứa trẻ nào cũng như hàng xóm nhà hắn đâu. Người khác rất vui vẻ khi nhận được lợi ích từ chỗ của hắn đấy. Nhưng các bạn cũng biết mà, quan hệ vì lợi ích thì có cũng dễ mà mất cũng dễ. Đứng trước khảo nghiệm của hoàn cảnh nguy hiểm thì tốt nhất là mạng ai người ấy giữ. Tống Tập Tân và đám huynh đệ của hắn cũng vậy. Đến cuối cùng lại là người bị coi nhẹ nhất là Trầm Bình An đứng ra để cứu mạng đám trẻ trâu phá xóm này. Thế là sau vụ này thì ai thèm coi trọng Tống Tập Tân nữa chứ. Uổng cho việc những thiếu niên kia gọi hắn một tiếng lão đại, hai tiếng lão đại. Gặp chuyện thì lão đại co giò lên chạy trước. Cho nên hôm đó Tống Tập Tân ăn no đòn của đám đàn em của hắn trước khi trở về nhà. Vừa đau về thân thể, vừa tổn thương về tâm hồn, vì người ta nói chúng tim đen của hắn, thứ hắn dựa vào duy nhất là tiền mà thôi. So sánh với Trầm Bình An thì hắn có là gì? Cha là ai thì không biết, mẹ là ai cũng không hay. Người ta cái gì cũng làm được, còn hắn ngoài đọc sách ra thì cũng chỉ biết đọc sách. Vậy là trong lúc ghen ghét đến cực điểm, sự đố kỵ của Tống Tập Tân khiến hắn muốn phá hủy đi cuộc sống tốt đẹp của hàng xóm đã cứu mình. Cho nên hôm sau, hắn đã nói với Trầm Bình An rằng ngươi sinh ra vào ngày 5 tháng 5, đây là ngày kỵ húy, vì thế mà cha mẹ ngươi mới bị khắc. Nếu như ngươi vẫn còn ở lại tổ trạch của Trần gia thì sẽ khiến cho cha mẹ ở dưới suối vàng rồi cũng sẽ bị chịu khổ. Thế là ở trong mắt cô nhi nghèo khó Trần Bình An thì lời của một người đọc sách như người hàng xóm này tất nhiên là đáng tin. Sau đó thì để có thể nuôi sống bản thân, lại không cần phải ở nhà thường xuyên, thì thiếu niên này đã làm trái lại lời hứa với mẫu thân là đi làm tại lò nung sứ. Đến một hôm từ trong miệng của Diêu sư phó mà Trần Bình An biết được hắn không phải là nguyên nhân khắc cha khắc mẹ, không phải do hắn sinh ra vào ngày 5 tháng 5. Vậy là vào một ngày mưa gió, Trần Bình An đã đợi Tống Tập Tân trên đường trở về nhà tại Nê Bình hẻm nhỏ. Thiếu niên cao quý kia làm sao có thể nghĩ đến hàng xóm khốn khổ của mình lại có sức lực lớn đến như vậy.
Chỉ cần kéo dài thêm một khoảnh khắc nữa thôi thì hắn cảm giác như mình sẽ phải mất mạng tại chỗ. Nhưng Trần Bình An đến cuối cùng cũng không dứt điểm được, không biết là vì nguyên nhân gì khiến đứa trẻ đáng thương này dừng tay lại. Cũng không biết vì sao mà hắn lại chọn thời điểm báo thù khi chị Khuê không ở bên cạnh Tống Tập Tân. Đây chính là điểm mấu chốt khiến một người thông minh như Tống Tập Tân có nghĩ đến nát óc cũng không thể hiểu nổi. Còn về phần Tống Trường Kính thì sau khi biết rõ từ đầu đến đuôi của chuyện này thì cũng chỉ có thể khuyên cháu trai của mình một câu: đừng quá chú ý đến chuyện vụn vặt. Người mà cứ mãi để ý đến những thứ vụn vặt thì khó mà làm được việc lớn. Nếu muốn làm đại ly thái tử thì phải có tâm lý như vậy. Còn nếu vẫn không thể tự tỉnh ngộ ra thì chỉ có thể làm con trai của hoàng đế Đại Ly và cháu trai của phiên vương Tống Trường Kính mà thôi. Đến khi đó thì tình cảnh sẽ giống như là thanh kiếm đang lao tới cổ họng Tống Tập Tân kia, hắn sẽ được bảo vệ khi có bậc cha chú bên cạnh, nhưng không ai có thể bảo vệ mãi được, kẻ không thể tự mạnh lên thì sẽ bị đào thải khỏi một đế quốc đang hừng hực phát triển như Đại Ly. Xe ngựa chở 3 người đi rời khỏi nơi đây, nó cũng lướt qua nhóm người Trần Bình An đang trên đường vào núi tìm kiếm mộ tổ nhà họ Trần. Nguyên nhân là bởi vì phần lớn người dân tại nơi đây đều biết ở Lê Bình hẻm nhỏ có một thiếu niên thường vào núi hái thuốc, lấy củi và còn thường xuyên cùng Diêu sư phó đi khắp các ngọn núi nơi đây. Nên để mà hỏi thăm về những gì có trong núi thì tốt nhất là hỏi thiếu niên kia mới là hỏi đúng người. Thế là hai người Trần Đối và Trần Tùng Phong đến gặp Trần Bình An vừa để hỏi thăm xem hắn có biết đường đến tổ địa nhà họ Trần hay không. Nếu hắn có thể dẫn hai người đến nơi đó thì sẽ nhận được 2 túi kim tinh tiền đồng. Còn về phần Ninh Diêu cũng đi theo Trần Bình An vào núi thì nàng nói là do không tin tưởng vào cách hành sự của những người từ bên ngoài đến Ly Châu Động Thiên này. Ai mà biết được có phải là do nàng không yên tâm khi để chồng sắp cưới đi ra ngoài làm việc với cô gái khác hay không. Dù sao thì tên ngốc này vừa mới đến trả lại nàng thanh áp y đao, vốn là vật định tình tại quê hương của Ninh Diêu mà. Ninh Diêu ơi là Ninh Diêu, đến chữ nghĩa mà Trần Bình An cũng mới học được một ít gần đây thôi thì làm sao mà hắn có thể biết được chuyện xa tận chân trời, ví dụ như phong tục tập quán tại Kiếm Chí Trưởng Thành cơ chứ. Như vậy là 3 người họ Trần, một người họ Ninh cùng nhau tiến vào núi sâu, không biết điều gì đang chờ đợi họ trong hành trình lần này. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.